Rồi, cái hình tàn mà anh vừa mới đăng thì nó cũng giống như hình tàn này thôi. Về nguyên tắc, khi mà con tướng với con chốt mà nó cùng bên á là chắc thắng luôn. Còn khi mà con tướng với con chốt nó ngược bên á thì khi bên đen người ta thủ lên trên trời như thế này thì nó sẽ có hình hòa nhưng rất khó hòa. Hòa hay là không hòa thì dựa vào cái việc con sĩ nó đứng đâu. Còn nếu như tướng với chốt của bên đỏ mà nó ở cùng một bên rồi thì thôi, xác định bên đen xác định là chỉ có thua thôi. Nhưng đương nhiên là bên đỏ phải biết đánh. Đó. Thì có ghi khẩu quyết đây, thì em là có mở các cái lớp dạy tàn. Thì tàn này em soạn trên file Thiên Thiên Tượng Kỳ, thì soạn mỗi ngày soạn rất nhiều rồi, soạn gần đủ 300 thế cơ tàn rồi. Thì có ghi cả khẩu quyết đây. Tàn này chỉ khéo thắng dùng pháo đổi lấy 2 sĩ. Bên đen nếu tướng ở đáy thì thắng khá đơn giản. Tướng ở đáy thì một pháo đổi 2 sĩ rất đơn giản, như tướng nó lên trên trời thì khó hơn. Rồi trường hợp tướng với chốt một bên thì chắc thắng thôi, tôi thấy mình đi thôi. Trường hợp tướng thủ lầu 3 sẽ có hình hòa, nhưng nếu bên đỏ chốt và tướng cùng bên thì đen thua 100%. Chẳng hạn đi biến số 2. Như cái hình anh đăng ở trên nó thì nó cũng vậy thôi. Hai sĩ ở dưới với hai sĩ như thế này thì trước sau nó cũng sẽ đi về những cái hình được như thế này. Đó thì nó sẽ có những cái nước chiếm chung rất hay. Nước này sĩ không thể về được, sĩ nó đi lên thôi, tại về là chết con sĩ bên kia mà. Cứ đi lên thì mình khi đó mình lấy con chốt vô. Đó, mình chiếm chung bằng cách lấy pháo. Khẩu quyết của mình chính là chiếm chung mà, chiếm được chung lộ thì mình lấy tướng vào và sau đó mình sẽ dùng một pháo đổi lấy 2 sĩ. Rồi lấy pháo đổi lấy 2 sĩ là chiến thắng. Còn nếu như đi số 1, đi biến số 1 đó thì cái biến này á nó rất là hay. Bây giờ mình cũng lết chốt vô nhé. Nếu như người ta đi về sĩ thì bắt đầu mình lách con pháo ra. Nước này rất là hay. Nước này hay tại vì người ta không thể lên sĩ này được. Lên sĩ này thì bị pháo mình thọc hết ngay, nên người ta chỉ có thể đi về sĩ thôi. Vì đó mình tấn con pháo xuống đây. Đó, tấn con pháo xuống đây thì giờ người ta không có về sĩ nữa, người ta chống lên thì mình chiếm chung. Đó. Rồi thì cái thế anh đăng để tiện thể ở trong cái kho cờ tàng soạn cho cái lớp học cờ tàng đây, nó cũng có trong này thế tương tự thôi, nó sẽ đưa về thế này. Đó là thế như sau, tức là pháo chốt khéo thắng 2 chốt. Thì cái thế đó nó có thể đưa được về thế này bằng cách mình sẽ bắt cái con trúc biên, như trong hình thì mình sẽ bắt cái con trúc biên. Bắt con trúc biên thì mình chiếu tướng lộ 5, chiếu tướng lộ 5, sau đó bình con pháo ra, bình con pháo sang bên phía tay trái, phía lộ 9. Thì con tướng người ta phải chạy vô để chiếm chung lại, chứ không mình chiếm chung thì chiếu hết ngay. Mình lách chốt ra chiếm chung thì chiếu hết ngay, cho nên người ta bình tướng vô và mình tấn pháo một nước kỵ hà, canh cái con chốt kia không cho nó lên. Khi người ta lết chốt vô thì mình chỉ đơn giản là lên tướng, người ta lết nữa thì mình tiếp tục mình lên tướng. Mình lên tướng trên lầu 3 luôn, mình đứng cho nó an toàn để cho 2 chốt người ta không có sức tấn công nữa. Rồi sau đó chỉ đơn giản là lách tướng ra để mình thoát con chốt và chốt mình bình sang lộ 1. Đây là cái đòn bắt chết chốt biên rất phổ biến mà hay gặp. Bắt chết được con chốt biên rồi, mình lết chốt sang lộ 1 và mình chạy pháo sang phía dưới cái con chốt của người ta và mình tấn chốt xuống rồi bình chốt sang làm ngòi để bắt chết con chốt biên người ta thôi. Đây là đòn rất phổ biến, rất hay gặp, chắc hẳn là hầu hết tất cả các anh em đều biết. Là sau đó mình đã bắt được cái con chốt rồi và mình đưa về cái hình này. Xong rồi cái hình này mình đánh như sau. Rồi. Hình này thì bắt đầu mình đánh y chang như đòn này thôi. Đòn này mình đuổi chốt dần xuống, mình lấy chốt làm ngòi. Thì thực ra trong cái bài cờ tàng của em cũng có nêu khẩu quyết của cái bài này đây. Khẩu quyết dùng pháo lấy chốt để làm ngòi, đuổi ngang cho chốt lục và bắt chết. Mình lấy chính con chốt của người ta làm ngòi luôn. Và cái con chốt của mình á không vội tiến xuống nha. Con chốt mình mà có vội tiến xuống á thì cẩn thận nó thành cờ hòa. Đương nhiên là với hình này thôi. Còn hình kia thì nó sẽ khác. Hình như anh đăng thì nó sẽ khác một chút. Nhưng mà nội dung thì nó cũng sẽ đưa về bài giống anh thôi. Đó, pháo mình cứ lách sang lách lại. Và mình lợi dụng cái đòn này chiếu tướng này, lợi dụng cái đòn dọa chiếm chung để mình lách pháo qua lách lại, rất là hay. Đó là mình bắt chốt người ta rồi mình lại tiến lên. Đó,
bây giờ trước tiên là mình bắt cho nó lục hết đi, rồi mình tiến lên, mình lại dựa vào cái đòn này, chiếu một phát dọa, rồi mình lại bênh ra, mình giống như nước chanh tiên vậy, rồi lùi về, bắt 2 chốt. Đó thì 2 con chốt kia nó nằm ở hàng 9 của bên đỏ, thì mình cũng làm tương tự, mình sẽ ra hình tương tự thôi. Tiến chốt xuống, tiến chốt xuống, khóa hết lại đi. Bây giờ nó bị khóa rồi, để ăn đi. Đó, cái hình này chết chốt. Hình này, hình anh đăng thì cũng tương tự hình này, nó chỉ khác cái bước đầu tiên. Cái bước đầu tiên là bắt chết con chốt biên, nó cũng khá hay. Mình thông qua 2 bước như vậy.